Anh Lê ơi, em thấy cách lọc dữ liệu bằng filter rất chậm. Phải click mở mũi tên lọc, click bỏ tích chọn ở Select All, rồi click chọn các giá trị cần lọc rồi click OK. Có cách nào lọc dữ liệu chỉ với một click chuột không anh? Đương nhiên là có rồi. Em nhìn nhé, vẫn lọc dữ liệu từ bảng thông tin sản phẩm như em vừa có. Giả dụ cần lọc các căn ở tầng 12, click vào đây. Nếu muốn chọn các căn một phòng ngủ trong tầng 12, click vào đây. Wow, anh lọc dữ liệu bằng cách nào mà nhanh và đẹp mắt vậy? Đó chính là công cụ Slicer trong Excel. Thủ thuật lọc dữ liệu trong Excel cực kỳ thông minh và hiệu quả mà hôm nay Leo Excel sẽ giới thiệu với các bạn. Để đảm bảo đạt hiệu quả tốt nhất, các bạn hãy tải file thực hành mà Lê đã để sẵn trong đường link ở phần mô tả video bên dưới. Mở lên và thực hành cùng Lê Excel nhé. Trong file thực hành có 3 sheet. Sheet thứ nhất là sheet bảng dữ liệu gốc ban đầu. Sheet thứ hai là sheet đã lọc dữ liệu bằng Slicer bản tiếng Việt và sheet thứ ba hướng dẫn sử dụng Slicer bằng tiếng Anh. Để thực hành lọc dữ liệu, các bạn hãy mở sheet thứ hai là sheet lọc dữ liệu bằng Slicer. Bước 1 đó là chúng ta phải bỏ filter nếu bảng đã có filter các bạn nhé. Bước thứ hai, chúng ta sẽ chọn toàn bộ bảng dữ liệu bằng cách là chọn vào ô A5, giữ Ctrl Shift, ấn sang một lần, ấn xuống một lần để chọn toàn bộ bảng dữ liệu. Sau đó chúng ta bấm tổ hợp phím Ctrl T. Hộp thoại hiện lên, chúng ta bấm chọn OK. Thì là định dạng cái dữ liệu của chúng ta đến dạng bảng table có sẵn của Excel. Bước thứ hai, chúng ta sẽ vào menu mới hiện ra là Table Design và chọn tính năng là Insert Slicer. Hộp thoại hiện lên, chúng ta sẽ tích chọn những cái cột mà chúng ta muốn thêm lọc dữ liệu. Ở đây chúng ta sẽ chọn loại sản phẩm, tầng và hướng view. Sau đó chúng ta bấm chọn OK. Như vậy là có 3 slicer đã hiện ra. Nó sẽ sắp xếp sang bên phải này để tiện theo dõi. Chúng ta có thể thu gọn cái cửa sổ lại. Được rồi. Giả dụ bây giờ chúng ta muốn lọc các căn 2 phòng ngủ, nó tích chọn vào căn 2 phòng ngủ. Và căn 2 phòng ngủ mà lại chỉ thuộc tầng 15, 16, 17, 18 trở lên, chúng ta tích chọn vào 15, sau đó tích chọn vào cái dấu này để chọn được nhiều ô cùng một lúc. Chọn thêm tầng 16, 17 và 18 và chọn căn hướng view biển, nó tích chọn ô view biển. OK, vậy là đã xong rồi. Nếu chúng ta muốn bỏ tiêu chí lọc, chúng ta có thể click vào clear filter này để bỏ lọc theo cái tiêu chí đang được chọn. Ngoài ra chúng ta cũng có thể chọn màu cho slicer để nhìn được bắt mắt và dễ quan sát hơn. Tại khung slicer ở phía trên thanh menu, chúng ta có thể chọn các cái slicer size có sẵn trong Excel. OK, đã xong. Các bạn thấy tính năng lọc dữ liệu với slicer này có nhanh chóng và chuyên nghiệp không nào? Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video này. Nếu bạn thấy video hữu ích, hãy cho Lê Excel một like. Đừng quên đăng ký kênh để nhận được thông báo về những video mới nhất của Lê. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.